Xin chào tất cả mọi người. Đây là bàn làm việc của mình. Mình đã làm các video giới thiệu về đẻ màn học, giá đỡ màn hình gắn ngoài. Và hôm nay mình muốn giới thiệu với mọi người bàn phím mà mình đang sử dụng. Không để mọi người đợi lâu nữa, cùng mình bắt đầu video luôn nào. Đây là chiếc hộp bàn phím. Từ khi mà mình mua nó về, mình vẫn giữ lại chiếc hộp này. Mỗi lần mà mình mua một món đồ gì về, mình thường giữ lại hộp của nó. Mình tiếc, mình không vứt nó đi. Chúng ta sẽ cùng xem bên trong chiếc hộp có gì nhé. Hướng dẫn sử dụng này, cũng như là hướng dẫn các cái phím bấm, các phím chức năng của nó. Một cái keycap puller, cái này để mình tháo những cái keycap ở trên bàn phím ra, và phím để mình có thể chuyển đổi dễ dàng giữa Windows cũng như là Mac. Có thêm những cái nút màu đỏ để có thể tô điểm cho bàn phím của mình, và nó có thêm một cuộn dây Type C to Type A để sạc cũng như là để dùng chế độ có dây. Đây là bàn phím mình đang sử dụng. Bàn phím này có tên gọi là Keychron K7. Lần đầu tiên khi mà mình thấy nó ấy, mình thấy nó rất là nhỏ gọn và mình đã ưng ý luôn ngay từ cái nhìn đầu tiên rồi. Đây là mặt sau của bàn phím. Và mọi người có thể thấy ở đây là có các cái lẫy để mình có thể tạo độ dốc cho bàn phím khi mà mình kê tay hoặc là khi mà mình gõ ấy. Một số người muốn bàn phím nó phải chéo lên một chút thì nó có những cái lẫy ở đây để mọi người có thể dùng và tăng cái mức độ nghiêng của bàn phím. Thì với chế độ mặc định nó cũng đã nghiêng một chút rồi. Chế độ mặc định thì nó sẽ nghiêng 4 độ, và ở đây là có hai cái lẫy. Cái lẫy thứ nhất sẽ tăng độ lên một chút thành 6 độ, và cái lẫy thứ hai thì bàn phím nó sẽ nghiêng ở 9 độ. Tùy thuộc với cái mức mà mình muốn sử dụng như thế nào mình có thể điều chỉnh được ưng ý. Ở đây là có cái lẫy chuyển giữa Windows và MacBook. Mình có thể sử dụng cho cả Windows, cho cả MacBook, cho cả iPad, cho cả iPhone, tất cả các thiết bị từ Android cho đến macOS. Và cái lẫy thứ hai để chuyển giữa các chế độ dùng. Bàn phím này có hỗ trợ Bluetooth 5.1 và có thể sử dụng chế độ dây, cũng như là khi mà mình gạt sang bên trái nó sẽ sử dụng chế độ Bluetooth, gạt sang bên phải sử dụng chế độ dây, và khi mà mình để ở giữa thì nó sẽ tắt bàn phím đi. Ở đây có một cái khe mình có thể cắm dây, dùng chế độ dây hoặc là sạc cho chiếc bàn phím này. Đã một cái phần để hiển thị đèn, khi nào mà mình pin yếu ấy nó sẽ hiển thị màu đỏ, và khi mà mình cắm dây vào, khi nào mà nó sạc đầy rồi nó sẽ báo hiệu màu xanh. Nhìn tổng thể chiếc bàn phím trông nó rất là nhỏ gọn và nhìn thiết kế của nó rất là tinh giản ấy, không có gì rườm rà, không có gì gọi là đồ sộ cả. Nhìn nó rất là mỏng, rất là tinh tế, tối giản, thì rất là thích. Khi mà mình cầm lên ấy, bàn phím này rất là mỏng và nhẹ, nó chỉ có 350g thôi, và cái phần đây mọi người thấy cái phần dày nhất của nó chỉ là 22mm, tức là khi mà mình dùng nó rất là mỏng. Bàn phím của mình sử dụng có switch là brown với switch là blue ấy, khi các bạn gõ nó sẽ tạo ra cái tiếng là tách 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 tách, thì đấy là tiếng clicky. Và thứ hai nữa là cái tactile, khi mà mình bấm thì nó sẽ có những cái khớp, mình cảm nhận được cái khớp đấy. Còn red thì nó không có clicky cũng như là không có tactile. Cái lực nhấn cho cái red đấy là 45G. Còn cái bản hiện tại mình đang sử dụng là brown. Brown là trung hòa giữa red và blue. Nó không có tiếng clicky nhưng mà nó có cái tactile, nên khi các bạn bấm xuống ấy nó sẽ cảm nhận được cái lực. Cái lực mà mình bấm mình cảm nhận rõ là bấm vào cái khớp. Khi mà các bạn dùng blue ấy nó sẽ tạo ra các cái tiếng tách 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 tách. Thì nếu như mà mình làm việc ở nơi đông người hay là những cái nơi mà cần sự yên tĩnh thì nó tạo ra tiếng ồn và ảnh hưởng đến mọi người, nên mình không mua bản blue. Mình chọn brown bởi vì nó vẫn tạo ra cái cảm giác nhấn nhưng mà nó không gây ồn quá. Nó có thể sử dụng được trong nhiều trường hợp, ví dụ như là gõ văn bản, hoặc là ví dụ mình là một developer, mình code rất là nhiều, hàng ngày mình sử dụng bàn phím rất là nhiều, nên là nó phù hợp với cái công việc cũng như là tác vụ hàng ngày mình sử dụng, nên mình đã lựa chọn bản brown này. Bàn phím này là 65%. 65% nghĩa là gì? Tức là cái số lượng phím ở trên bàn phím ấy nó sẽ dao động trong khoảng từ 66 đến 68 phím. Nó sẽ giữ lại các cái phím mũi tên ở đây, 4 phím mũi tên, và nó loại một cái hàng ép. Đó, nên là về cái công năng sử dụng thì nó vừa đủ cho cái mức độ sử dụng. Phím này có hỗ trợ Bluetooth, và Bluetooth là 5.1 nha. Kết nối của nó rất là ổn định. Ở đây nó có thể ghi nhớ được 3 thiết bị và kết nối với 3 thiết bị. Với mỗi lần kết nối mình sẽ bấm
Fn cộng thêm với các phím Q hoặc W hoặc Y để chuyển đổi giữa các thiết bị. Ở đây mình đang kết nối đến 3 thiết bị, đó là iPhone của mình, iPad và MacBook. Khi mà mình bấm phím chức năng cộng thêm với Q nó sẽ chuyển đổi sang iPhone, và khi mình bấm phím chức năng cộng thêm W nó sẽ chuyển sang iPad của mình. Và còn lại khi mà mình bấm Fn cộng thêm với cả E thì nó sẽ chuyển sang Mac của mình. Rất là tiện lợi khi các bạn muốn chuyển đổi giữa việc dùng đa thiết bị. Phím này theo công bố của nhà sản xuất nó có dung lượng pin là khoảng hơn 1500 mAh. Theo nhu cầu sử dụng thực tế của mình là một người làm văn phòng 8 tiếng một ngày và 5 ngày trên một tuần, và mình không sử dụng chế độ đèn của nó, mình có thể sử dụng trong khoảng trên dưới 1 tháng, từ cái lúc ở đầy pin cho đến lúc hết pin. Mình nghĩ rằng cái con số 1 tháng như vậy là hợp lý để mình có thể dùng và trải nghiệm cái bàn phím. Nếu như các bạn bật đèn thì có thể thời gian sử dụng nó sẽ ngắn hơn. Sạc cho bàn phím này cũng rất là nhanh, đâu đấy chỉ khoảng từ 3 đến 4 tiếng các bạn có thể sạc đầy, từ cái lúc mà nó hết pin cho đến lúc mà đầy pin. Mình nghĩ rằng cái khoảng thời gian sạc như vậy cũng tương đối là nhanh. Ví dụ các bạn có thể bật đèn hoặc là sử dụng buổi tối mang về, thì cái khoảng thời gian nó có thể sạc đầy cũng như là cái chu kỳ dùng của nó cũng thoải mái cho các cái nhu cầu cũng như là các cái công việc hàng ngày mình sử dụng. Bàn phím này có hỗ trợ đèn nền nha, nó hỗ trợ lên đến 15 kiểu nháy khác nhau. Nếu như bạn nào thường hay làm việc vào ban đêm hoặc là chơi game hoặc là làm các tác vụ khác vào ban đêm, mọi người có thể bật đèn lên và trải nghiệm cái ánh sáng của nó nháy rất là đẹp. Đây mọi người thấy có rất là nhiều chế độ, mức độ sáng của nó cũng khá là ok. Bàn phím này có hỗ trợ cả hot swap. Hot swap nghĩa là như thế nào? Các bạn có thể thay được cái switch ở bên dưới cái bàn phím này. Ví dụ như bàn của mình đang sử dụng là brown, thì ví dụ như mọi người không muốn, mọi người có thể thay được nó bằng red hoặc là blue. Tất nhiên là cái bạn đấy thì giá thành nó sẽ đắt hơn. Bàn của mình hiện tại đang dùng thì mình không có chế độ hot swap đấy, mình không có nhu cầu thay cái switch nên là mình đã không mua cái bản hot swap đấy. Nhu cầu khi mình mua bàn phím ấy, mình muốn tìm một chiếc bàn phím nhỏ gọn, không dây để tăng cái trải nghiệm gõ của mình. Khi mà mình làm việc với MacBook, mình gõ trên những cái phím của nó mình cảm thấy nó hơi nhàm chán, nên mình muốn tìm một chiếc bàn phím để tăng cái trải nghiệm gõ của mình. Vì thế khi mà mình chọn bàn phím, mình không muốn nó có quá nhiều chức năng, nó chỉ tập trung giải quyết cái nhu cầu cần thiết của mình thôi, đấy là trải nghiệm gõ của mình. Nên khi mình chọn bàn phím, mình không yêu cầu phải có quá nhiều chức năng, hot swap hoặc là đèn nền. Tất nhiên những cái đấy có thì tốt, nhưng mà mình không ưu tiên vào những tính năng đấy. Mình muốn cái trải nghiệm gõ của mình được nâng cao, và khi mà mình nhìn bàn phím hay là mình dùng bàn phím mình cảm thấy nó thích, thì cái trải nghiệm của mình tốt hơn và công việc của mình nào có hiệu quả nó sẽ tốt hơn. Giá cho bàn phím Keychron K7, bản của mình là bản base, nghĩa là bản rẻ nhất, nó có giá thành là 1,8 triệu. Để nói về bàn phím cơ thì cái mức giá 1,8 triệu còn là rất là rẻ. Có rất nhiều bàn phím giá thành của nó lên tới 3 đến 4 triệu hoặc 6-7 triệu. Trải nghiệm gõ nó sẽ tốt hơn, có những chức năng xịn sò hơn. Nhưng nếu như các bạn đang nâng cấp từ một bàn phím bình thường trở lên với giá thành khoảng 250.000 cho đến 300.000, cái con số 1,8 triệu mình nghĩ là cái con số khá là lớn so với cái mức tiền mà các bạn đang sử dụng với những cái chiếc bàn phím bình thường. Nếu như các bạn mua một chiếc bàn phím, các bạn cần phải cân nhắc xem nhu cầu của các bạn tìm bàn phím là gì, trải nghiệm gõ nó có tốt hay không, chức năng của nó có đáp ứng với nhu cầu của các bạn hay không. Về Keychron ấy, mình đọc ở trên các nhóm bàn phím cơ thì người ta không đánh giá cao cái trải nghiệm gõ của chiếc bàn phím này. Cái trải nghiệm gõ so với những cái hãng khác, ví dụ như là G68 trong cùng mức giá ấy, trải nghiệm của nó gõ sẽ tốt hơn. Nên nếu như bạn nào đang cân nhắc một chiếc bàn phím và các bạn muốn tập trung nhất vào cái trải nghiệm gõ thì chiếc bàn phím Keychron này có thể không phù hợp. Còn những bạn khác hướng tới những cái vấn đề khác, ví dụ như là tăng trải nghiệm gõ nhưng mà vẫn muốn một chiếc bàn phím nhỏ gọn không dây, thì chiếc Keychron K7 có thể đáp ứng tốt các cái nhu cầu đấy. Mình chia sẻ một chút về cách setup bàn làm việc của mình. Mình cố gắng dùng đồ không dây nhất có thể. Như vậy bàn làm việc sẽ gọn gàng và thoáng hơn. Với tiêu chí như vậy, khi chọn bàn phím thì mình cũng chọn một chiếc bàn phím không dây. Keychron đáp ứng tốt được cái tiêu chí của mình là nhìn nó tối giản, không rườm rà, nên mình đã ưng ngay lần đầu tiên khi mình nhìn thấy chiếc bàn phím này. Thứ hai nữa là chiếc bàn phím nó phải gọn. Bàn phím này rất là mỏng và nhẹ. Các bạn có thể mang đi mang lại dễ dàng, mang đi cà phê, mang đi làm việc hoặc là mang về nhà thoải mái. Trọng lượng của nó chỉ có 350g và cái kích thước của nó rất là nhỏ, các bạn có thể cho vào trong ba lô rất là thoải mái và không làm tăng cái khối lượng ba lô cũng như là cái diện tích sử dụng của các bạn. Và đôi khi mình có thể được trực tiếp chiếc bàn phím này lên trên MacBook của mình, coi nó như là một chiếc bàn phím bình thường và sử dụng trackpad cũng như là bàn phím một cách thoải mái, không có vấn đề gì cả. Đầu tiên thì mình không mua chiếc bàn phím này. Lần đầu tiên mình mua chiếc bàn phím là Keychron K8.
về cảm giác sử dụng cũng như là các chức năng của nó đáp ứng tốt với nhu cầu của mình. Không dây, có thể dùng tương thích với macOS. Nhưng khi mà mình dùng chiếc bàn phím đấy thì cái bản lề của nó rất là dày. Đây mọi người có thể thấy cái bản lề của nó cực kỳ dày và bàn phím ấy rất là nặng. Nên khi mà mình để ở công ty ấy, mình muốn mang về nhà một túi sử dụng mình không mang được, bởi vì nó nặng, nên là mình cho vào cặp, mình mang đi mang lại cảm thấy là nặng, cặp của mình rất là nặng và mình không muốn mang một chiếc bàn phím như thế. Vì thế sau một khoảng thời gian sử dụng mình đã bán chiếc K8 ấy đi và mình mua chiếc K7 này. Đặc điểm của chiếc bàn phím này nó không có cái hàng ép, tức là không có cái hàng chức năng. Có một phiên bản giống y hệt cái bản K7 này, đấy là Keychron K3, nhưng nó khác một điểm, đấy là nó có cái hàng chức năng ở trên này. Đây mọi người có thể thấy cái bàn phím Keychron K3 nó khác bàn phím K7 ở chỗ nó có thêm cái hàng phím chức năng ở trên. Thì tùy nhu cầu sử dụng của mọi người, nếu mọi người hay dùng cái phím chức năng, mọi người có thể lựa chọn cái Keychron K3 đấy, nó sẽ hỗ trợ tốt hơn. Nhưng với mình, khi mà mình lựa chọn mình muốn cái bàn phím của mình tối giản nhất có thể, nên mình đã lựa chọn bản Keychron K7 này. Nhưng một điều lưu ý, tối giản nhưng mà nó vẫn phải đủ các cái chức năng mà mình thường sử dụng. Ví dụ như có một số bàn phím layout 60% hoặc là layout thấp hơn thì các bạn để ý khi mà mình dùng bấm các cái phím ưu tiên này, các cái phím di chuyển này, mình sẽ phải bấm các cái phím Fn kèm theo. Như vậy mỗi khi mà mình sử dụng ấy, mình phải sử dụng hai tay thì mình có thể bấm được các phím ưu tiên này. Ví dụ như các bạn xem YouTube chẳng hạn, các bạn muốn tua nó đi, các bạn phải sử dụng hai tay để có thể bấm được các phím di chuyển đấy, nó rất là bất tiện. Nên khi các bạn chọn bàn phím nhỏ gọn ấy, cũng cần phải lưu ý xem các cái phím mà nó hỗ trợ ấy, có phải dùng cái phím chức năng để bấm kết hợp hay không. Nếu mà nó phải kết hợp nhiều quá thì cái trải nghiệm gõ mà mình dùng rất là khó chịu và mỗi lần mình bấm mình đều phải sử dụng hai tay. Đôi khi nó không thuận tiện cho cái tác vụ cũng như là nhu cầu sử dụng của mỗi người. Sau một khoảng thời gian sử dụng chiếc bàn phím này mình rất là ưng ý. Thứ nhất, nó tăng cái trải nghiệm gõ của mình lên. Thứ hai, nó tiện cho mình di chuyển. Mình mang chiếc bàn phím này đi buổi sáng đến công ty làm việc, mình làm hàng ngày và mình mang nó trở về buổi tối và mình tiếp tục làm việc cũng như là học tập một chút gì đấy. Nó tăng cái trải nghiệm gõ của mình. Vì thế mỗi lần mình dùng ấy, mình cảm thấy rất là thích. Và khi mà mình thích rồi mình muốn làm việc hơn, mình có cảm hứng làm việc hơn. Và cái quan trọng là hỗ trợ kết nối không dây. Bàn làm việc của mình nó không có dây dợ làm nhằng ở trên bàn, cảm giác nhìn bàn nó rất là thoáng. Mình có thể để được nhiều đồ hơn, mình có thể dùng chiếc bàn phím xa một chút, hoặc là mình có thể để bàn phím lên trên laptop của mình cũng như là bất kể một cái vị trí nào trên bàn và không vướng víu dây dợ. Có rất nhiều cách chơi bàn phím cơ. Bàn phím custom các bạn sẽ phải chọn switch, các bạn sẽ phải chọn các cái khung của nó cũng như là layout của nó, nhưng mà mình không tập trung vào những cái đấy. Với mình nhu cầu đơn giản nên mình không muốn tìm hiểu quá sâu về cái phần bàn phím cơ cũng như là layout cũng như là switch, nên mình lựa chọn những chiếc bàn phím phù hợp nhất với mình và chiếc bàn phím này đáp ứng tốt những điều đấy. Có một điều nữa, khi các bạn mua bàn phím ấy, các bạn nên ra cửa hàng để gõ thử xem mà nó có cái bản mẫu để các bạn gõ thử hay không, bởi vì cái trải nghiệm gõ cực kỳ quan trọng. Mình phải ra đấy mình gõ thử mình biết được bàn phím đấy nó như thế nào. Còn khi mà mình xem review cũng như là xem các cái bình luận ở trên mạng, đôi khi là nó cũng không chính xác với cái trải nghiệm của mỗi người. Nên khi các bạn muốn mua bàn phím ấy, cố gắng ra cửa hàng hoặc là bạn bè hoặc là người thân có bàn phím mình nên mượn để gõ thử, để mình xem cái bàn phím đấy có phù hợp hay không, mình có thích sử dụng nó hay không, thì khi mình gõ mình mới cảm thấy thích và mình mua nó được. Với giá thành hiện tại khi mà mua một chiếc bàn phím cơ khoảng từ 1,5 đến 2 triệu, mình nghĩ rằng cái con số đấy không phải con số nhỏ. Các bạn bỏ tiền ra thì nên mua được những cái món đồ mình ưng ý nhất. Trước khi mà mình mua mình cố gắng trải nghiệm nó nhiều nhất có thể để mình xem mình có thực sự thích nó hay không, và lúc đấy mình mới mua nó về. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại mọi người trong video kế tiếp. Bye bye.